Chào mừng các bạn quay trở lại với Ukraine, đến với thành phố Kharkiv, thành phố lớn thứ hai của quốc gia này. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ đi tìm hiểu về cuộc sống của người dân trong thời gian chiến tranh. Kharkiv cách biên giới Nga chỉ khoảng tầm 40 cây số, là thành phố vẫn giữ được những chất cổ điển vừa mang tính hiện đại. Kharkiv là một thành phố đẹp và cũng là một thành phố bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi cuộc chiến tranh đang diễn ra. Đến Kharkiv vào thời điểm này, cảm giác đầu tiên là một sự trống trải bao trùm toàn bộ thành phố. Và kể từ hơn một năm nay, còi báo động và hầm trú ẩn là hai từ có mặt thường xuyên trong cuộc sống thường nhật của người dân của thành phố Kharkiv. Ga chính ở thành phố Kharkiv, một tòa nhà rất là đẹp. Ở bên cạnh này, trong khuôn viên này người dân vẫn ra ngồi để thư giãn. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Ở Kharkiv cũng giống như ở rất nhiều thành phố khác của các nước Cộng hòa Liên Xô cũ, còn những bức tranh cổ động mang đậm tính chất Liên Xô. Ở đây là một trong những cái bức tranh như vậy. Ở trên quảng trường ở cạnh cái sân vận động trung tâm của thành phố Kharkiv này là những đống gạch. Có thể họ trữ ở đây để dùng vào mục đích quân sự hoặc có thể đã dùng trong thời gian đầu của cuộc chiến tranh. Những cái thứ này có thể thấy ở khắp nơi trong thành phố. Những bao cát, những đống gạch, rất là nhiều thứ đã được dùng cho mục đích quân sự. Bên cạnh những tàu điện ngầm là những cái cửa vào hầm trú ẩn. Để khi có báo động thì có thể chạy xuống đây để trú. Đây là dòng chữ Kharkiv, thành phố anh hùng. Ở đây có một bức tượng khá là thú vị, bức tượng chiến sĩ giải phóng trong chiến tranh mà được xây dựng từ thời Liên Xô ngày xưa. Trên tay là khẩu súng và bây giờ được treo thêm cái quốc kỳ của Ukraine. Một cái mẫu đại bác để dấu ấn của Liên Xô được xây dựng để tưởng nhớ cuộc chiến tranh 1941 và 1945, chiến tranh vệ quốc. Trong những bến tàu điện ngầm, ngoài những khi tàu chạy có khách thì còn tấp nập đông đúc, chứ còn ở trên những cái khu như thế này còn lại là rất là điều hưu. Thông thường ở những lối đi xuống tàu điện ngầm là rất là tấp nập hàng quán, hai bên này cũng rất nhiều cửa hàng. Tuy nhiên bây giờ đóng cửa hết.
Tất cả các cửa hàng đều đóng. Và còn hình như là còn có cả cái biển niêm yết nữa. Và dưới những bến tàu điện ngầm này là những nơi tránh bom trú ẩn của người dân. Để các bạn thấy ở đây vẫn còn những cái lều bạt giường chiếu. Người dân đã trải sẵn ở đây để sẵn sàng xuống trú ẩn nếu mà cần thiết. Và rất nhiều cửa hàng quán xá vẫn còn đóng. Ở bên kia có cái McDonald's cũng đang đóng. Còn bây giờ chúng ta đang ở khu chợ trung tâm. Hiện nay cũng chỉ có một vài cửa hàng hoạt động, còn lại là đóng cửa hết. Ở đây chẳng hạn tất cả cửa hàng đều đóng cửa. Ở cái dãy này không một quầy, không một kiosk nào mở hết. Ở bên trong này cũng vậy. Thì là một sự tĩnh lặng. Ở dưới kia có một vài cửa hàng vẫn còn mở. Ngoài ra là đóng cửa hết. Còn đây là tòa nhà của cơ quan quản lý các vấn đề giao thông của thành phố, cũng bị ảnh hưởng trong chiến tranh. Tòa nhà này đã cổ lắm rồi, chắc đã phải xây từ rất lâu rồi. Và mặc dù rất là khổng lồ, rất là to, nhưng mà đứng ở đây một cách trơ trọi. Ở Ukraine cũng như ở rất nhiều các nước Đông Âu hoặc là các nước thuộc Liên Xô cũ, có rất nhiều những khu chợ như thế này. Mặt hàng được bán ở đây chủ yếu là rau và hoa quả. Và những người bán là những người có vẻ hầu hết là những người lớn tuổi. Và các sản phẩm này có một điều hay là các sản phẩm mà họ tự trồng được, họ mang từ vườn rồi mang ra chợ bán. Những sản phẩm rất là nhỏ, chỉ là những củ cà chua, những múi hành, múi mùi, rồi là khoai tây, hoặc là hoa, rất nhiều loại hoa, cũng như một số loại sản phẩm khác. Đây là điều cá nhân mình rất là thích, tại vì ở những cái khu chợ như thế này các bạn không chỉ mua được những cái loại củ quả hoa rất là rẻ, mà tất cả các sản phẩm này còn được trồng ngay tại vườn của những người này. Do vậy mà cái khả năng an toàn rất là cao. Đây là một cái điều khác hẳn so với các nước Tây Âu. Ở các nước Tây Âu thì những cái chợ này gần như là không có. Thậm chí cô này có còn bán cả một cái túi giấy vệ sinh, một cái thứ mà không nghĩ là sẽ bán ở những khu chợ nhỏ như thế này. Giống như khu chợ bán đồ hoa quả, rau củ, đây tập trung chủ yếu những người lớn tuổi. Thì bây giờ chúng ta đang ở một khu chợ bán đồ cũ, một khu chợ có thể nói là rất là đặc trưng ở những nước Liên Xô cũ. Hầu như nước nào cũng có một khu chợ như này. Và đây chủ yếu cũng là những người lớn tuổi, họ mang những cái đồ rất là cũ kỹ của gia đình mình ra đây để bán. Đối với những người nào mà thích sưu tầm đồ cũ mà có cái tính hoài niệm thì đây chắc chắn là một thiên đường để tìm kiếm những cái đồ vật mang rất nhiều ý nghĩa về, có thể nói là về lịch sử.
Hoặc là những cái đồ vật đơn giản là những cái đồ vật dùng trong nhà, ví dụ như bát đĩa, người dân cũng mang ra bán. Quần áo, giày dép cũ. Chỗ này có rất nhiều một đồng hồ. Ở đây là một cái gì đó của Liên Xô. Đây là một cái thắt lưng. Đây là cái thắt lưng của Liên Xô. Đây chỉ còn là cái quai thôi đúng không? Không còn là cái gì nữa. Rất nhiều xu của Liên Xô nữa. Các bạn thấy ở đây có rất nhiều các cái đồ vật cũ dùng trong gia đình. Ví dụ những cái này, cái ấm đun nước này bây giờ khả năng là nếu mà cũ này thì mọi người sẽ vứt đi, chứ không ai mang ra chợ bán này nữa. Và nhất trong thời đại mà những cái loại đồ dùng như này có thể mua một cách dễ dàng và với giá không quá cao. Các bạn nhìn đây là một số cái huân chương của Liên Xô ngày xưa. Đây là huân chương đội cận vệ trẻ, rất nhiều loại khác nữa, và một vài đồng xu của Liên Xô. Toàn cảnh cái khu chợ trời ở thành phố Kharkiv. Đường phố các bạn có thể thấy là cũng không quá nhộn nhịp, khá là thưa thớt người. Ở đây là một cái khu mà các bạn trẻ tụ tập để tán gẫu, để hút thuốc, để uống với nhau cốc bia. Tuy nhiên ở đây cũng chỉ loáng thoáng khoảng tầm 20 người, một con số không quá đông đối với một thành phố lớn như Kharkiv. Ngay cả trong công viên cũng có người đi dạo vào buổi chiều tối, tuy nhiên cũng chỉ loáng thoáng một vài người, không quá đông đúc. Nói chung là các hoạt động cuộc sống thường nhật vẫn diễn ra, mặc dù có thể không được sôi động như thời chưa có chiến tranh. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Và ngay cả khi có còi báo động vang lên như thế này thì ở bên cạnh con sông kia vẫn có tiếng hát vang lên. Và bây giờ chúng ta thưởng thức tiếng hát của cô gái trẻ rất là xinh đẹp này. Hôm nay mình đang ở một nhà hàng đặc sản của Ukraine, đương nhiên là để thưởng thức các món Ukraine, tại vì đồ ăn Ukraine mình rất là thích. Và cô bồi bàn rất nhiệt tình này đã đề nghị là đưa đi thăm một vòng xung quanh đây để cho các bạn xem là một cái nhà hàng đặc trưng của Ukraine như thế nào. Bên trong là trang trí rất là đẹp, rất là đặc trưng, rất là kiểu cách. Wow.
Bên trong được trang trí với những hình tượng đặc trưng nhất của Ukraine. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Và khi đang ngồi ăn một bữa ăn khá là thịnh soạn này thì mình đọc được một cái tin rằng là quân đội Ukraine ngày hôm nay đã bắt đầu cái cuộc phản công, đã chính thức bắt đầu cái phản công. Cái đợt phản công này đã được lên kế hoạch từ khá là lâu rồi. Nếu mà các bạn theo dõi tin tức các bạn sẽ biết, từ mùa xuân nhưng bây giờ mới thực hiện, mới chính thức được thông báo là thực hiện. Được báo chí của Ukraine cũng đã xác nhận. Và họ cũng khuyến cáo một điều rằng là khi mà phản công ấy thì là cái khả năng mà Ukraine bị Nga tấn công lại là rất là cao. Mà Kharkiv cũng là một thành phố mà trọng điểm của các cuộc tấn công đó, là cái mục tiêu tấn công hàng đầu, tại vì rất gần biên giới với Nga ở đây. Do vậy mà bây giờ sẽ hồi hộp chờ xem tình hình như thế nào. Do vậy mà tình hình ở đây bây giờ có thể nói là cũng khá là căng thẳng. Nhưng mà dù căng thẳng thế nào cũng phải thưởng thức các món ăn Ukraine rất là ngon này đã.